Saw you were smiling, and I was too. You look beautiful, just like you always do. I was thinking that we could be best friends. I was hoping that this would never end. You were skeptical, but I was confident. You were all I ever saw since day one. Oh, you were all I ever saw since day one. I remember when I thought I was through. Sẽ
lấy chai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy chai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy chai miền Tây đi em cần giờ lắm em ơi. Lấy chai miền Tây, luôn yêu em đời đời. Ngày nào cũng cay như mọi người, cười như mọi ngày, bàn mặt cho đất, bàn lưng cho trời. Khôn ngoan nhưng anh chất phát thiệt tha, làn da mặn mà anh là công tử miền Tây. Ngày nào cũng lấy bốn bánh ra đồng chăn rau, dù nghèo mà chắc chai phố không bằng anh đâu. Còn gì mà tính không lấy anh thiệt mau, chớ đầy lâu còn tim anh âu sầu. Lấy chai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy chai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy chai miền Tây đi em cần giờ lắm em ơi. Lấy chai miền Tây, người yêu em đời đời. Lấy chai miền Tây, cho em ngủ nướng tới trưa. Lấy là lấy liền tay đi em ơi, chần chờ chi nữa. Lấy chai miền Tây đi em chăm chỉ lắm em ơi. Lấy là có tiền ngay, về nhà cùng nhau say. Ok em ơi, anh bắt thang hái ngọn trầu vàng, cho cái đám trai làng được biết tin nàng lấy chồng miền Tây. Nếu lấy anh về, anh tè một lòng yêu em. Em như hoàng hôn, chỉ chiều mới có em. Mình cùng về miền đồng bằng phù sa, chính cửa sông cứu long chạy qua. Đất mênh mông cò bay lá lời nhà anh cơ ngơi ba đời làm giàu nhiều phen. Bùng lắm tay chân, làn da anh đen nhưng trên người anh đầy vàng. Ngày nào cùng lấy bốn bánh ra đồng chăn rau, dù nghèo mà chắc chai phố không bằng anh đâu. Còn gì mà tính không lấy anh thiệt mau, chớ đầy lâu còn tim anh u sầu. Lấy chai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy chai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy chai miền Tây đi em cưng giờ lắm em ơi. Lấy chai miền Tây, người yêu em đời đời. Lấy chai miền Tây, cho em ngủ nướng tới trưa. Lấy là lấy liền tay đi em ơi, chần chờ chi nữa. Lấy chai miền Tây đi em chăm chỉ lắm em ơi. Lấy là có tiền ngay, về nhà cùng nhau say. Hôm nay ai lắm xe rước dâu đến trước nhà nàng, hoa pháo loa kèn cô bác họ hàng chúc mừng rầm ben. Đám cưới tưng bừng trong làng mọi người đều khen. Lấy người miền Tây ấm no đời đời. Lấy chai miền Tây, hạnh phúc ngay trong tầm tay. Lấy chai miền Tây, em sẽ sống vui mỗi ngày. Lấy chai miền Tây đi em cưng giờ lắm em ơi. Lấy chai miền Tây, hứa yêu em đời đời. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, là để con đại diện bên nhà tài xuống nhà gái để thỉnh họ nhà gái đến nhà tài để uống một cái rượu mừng cùng mừng cho hai cháu. Rồi sau đó như vậy là đem qua mấy đồ là gì gì chẳng là phải không? bốn quả là cái gì cái gì trong đó còn không có biết em biết quả thôi chứ trong đó đâu biết cái gì vậy luôn. Dạ. Cái này dạ, tôi để nói chuyện thế cho nhà nhà đây. Kính thưa nhà trai nhà gái, hôm nay là ngày lành tháng tốt để đi rước dâu. Rồi nhà trai có đem bốn quả đồ bánh trái gì đó để mà trước cúng bà quá giả cho bà hiện tại để thỉnh rước dâu.
thì nhà gái nó có vậy đó, thì nhà gái nói tôi để tiếp tục rước theo vậy đó. Đã có anh đời bác con kiến ở trên lầu cao mang trầu đưa lối, hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè, có bao nhiêu tiền nông anh mang về em bước, chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau. Phòng bảy đi lên nhảy à, kết dòng nhạc hương quê để bắt đi chay lên cho nó nảy, anh ấy cũng bảo tuổi này phú thế đứng đằng xa mà sao lòng khích gạch chạc, có lẽ là mê mà nếu thích anh là điều em chắc nịch thì mình còn gì đâu mà chê. Xanh chia con nước trôi mênh mang hai dòng, lỡ khoai anh thì nói tiếng chứ có gì đâu mà lo. Anh thương em mưa nắng dãi dầu mà thương em cực quá nên anh gối đầu sang thưa. Anh thưa mấy cầu đi qua cầu để đón em để hát cái câu nhỏ xíu lắc lư. Chồng con muốn có gì làm, còn có tí những kim con gửi chị hai con làm kỷ niệm mà. Dạ, chiếc kiền với lại anh hai con gỡ cho hai con một chiếc nhẫn. Trên lầu cao mang cầu đưa lối, hứa bên nhau dài lâu ta đắp xây lâu đài cao nè, có bao nhiêu tiền nông anh mang về em ước, chỉ mong sau đời này ta sẽ mãi gần nhau. Cầu mong là một đời này ta sẽ có em bên cạnh anh, là trên thế gian này không còn đau buồn, và dù giàu sang nhà lầu này hay mai là thế, như có đời thấy thì vẫn chỉ yêu mình em. Cùng qua cướp leo tranh trái tim vàng mà ta thường hay mơ ước, tới lúc
Hôm nay anh cưới em, hai nhà nông đã kết xuôi gia. Cần gì xin lấy hào hoa, chồng cầm thật lấy đừng có lấy chồng già. Em được cần gian đeo cho gãy cổ, chỉ có tình cảm ai cũng trầm trồ. Mình cũng trai tài gái sắc ba, mi đi chân chất không cần hầm hố. Hạnh phúc mình có, giờ chơi bay hợp nhau là cưới, mà cần thời gian. Phú quý do trời, còn chồng em là anh. Nếu cái nhận cưới là không ai tranh giành, cưới nhanh cho lành. Này này anh ơi, nói nghe nè, hứa rằng anh là chồng của em. Được đâu bằng lòng nghe đến thưa cha mẹ thì nhà làm dâu, dù là nắng hay là mưa chẳng cần cưới em nữa làm chi. Cưới luôn anh ơi mau lẹ mẹ cho trong ngõ. Bên dòng sông ngóng trông chờ trâu cao thiên hoa đưa tới, rước nhau đưa nhau cũng bước qua cầu cất đầu mẹ cha. Quê anh đường có quanh co em cũng chẳng lo, có yêu thương nhau mây đèo mây núi cũng qua. Rồi tôi cũng đại diện về đi, ở nhà trai cũng thế nói là xin mời họ là gái qua nhà trai dùng cơm thân mật tình nghĩa chu gia, thì nhà gái tay xin kiếu rước dâu dùng bữa cơm thân mật đó. Ngày trong ngóng ngóng trong mình cùng nhau đắp xây ân tình ta thắm duyên mặn nồng. Chờ nắng lên đồng đây hương mùa đua chín rồi anh, đã bao mùa trăng sao anh còn chưa dám ngó lời. Em đây hiền ngoan muốn theo cùng anh khắp trần gian, anh ơi ngày chi nói đi câu nói yêu nàng. Người yêu em mà sao anh không dám nói lên một lời, em đây buồn hiu ôm mộng mơ nhiều đêm tối tịch liêu. Nam trời làng ước mong muốn chung đường chung lối với em, nhưng em không để ý chỉ mình anh là ý trung nhân. Người ơi anh đừng lo, em đây chỉ muốn đôi mình sống cùng. Tiền loại danh làm gì chỉ khiến tình ngang trái đời nhau. Ước mong mình mai sau yên vui cùng bên mái tranh vàng, cánh của đồng sao đắng bát cơm chiều nồng nàn tình. Anh vẫn lặng thầm em đây vẫn đợi chờ, đợi anh một mối tình thơ. Bye.
biết mấy là cho vừa. Ngại ngùng chi nữa là yêu này anh tính sao? Tính sao? Tính sao thì tính cho thật mau. Để lâu là không có được, có chuyện thiệt mà kính trao. Em đang mong đợi anh ngỏ lời mình nên đôi, nhưng mà đừng như ông bướm là mà ngỏ ở trên môi. Tính anh thiệt tà chấp phát cái miền Tây. Ông mà sư đã nói cứ giờ phải cưới liền tay. Cho nên là anh tính sao cho lẹ, cưới em về nhà để chăm lo cho mẹ. Sáng anh ra đồng em thư thù ở sườn dây. Tình mình nó chỉ đơn giản nhưng mà không em mơ phai. Lòng em son sắt thủy chung mình anh. Con tim em héo úa sao anh nở cho đành. Nếu thật thì anh đừng để em đợi chờ. Đừng để con sống song song rồi ngồi đó mà ơ thơ. Người yêu em mà sao anh không dám nói lên một lời nào. Để em đây buồn hiu ôm mộng mơ nhiều đêm tối tịch liêu. Đám trời làng ước mong muốn chung đường chung lối với em. Nhưng em không để ý chỉ có người là ý trung nhân. Người ơi anh đừng lo em đây chỉ muốn đôi mình sống cùng. Tiền lại danh làm chi chỉ khiến tình ngang trái đời nhau. Ước mong mình mai sau yên vui cùng bên mái tranh vàng. Cánh cua đồng sao đắng bác không chịu nồng nàn tình yêu. Người yêu em mà sao anh không dám nói lên một lời nào. Để em đây buồn hiu ôm mộng mơ nhiều đêm tối tịch liêu. Đám trời làng ước mong muốn chung đường chung lối với em. Nhưng em không để ý chỉ có người là ý trung nhân. Người ơi anh đừng lo em đây chỉ muốn đôi mình sống cùng. Tiền lại danh làm chi trái đời nhau. Ước mong mình mai sau yên vui cùng bên mái tranh vàng. Cánh cua đồng sao đắng bát cơm chiều nồng nàn tình yêu. Ước mong mình mai sau yên vui cùng bên mái tranh vàng. Cánh cua đồng sao đắng bát cơm chiều nồng nàn tình yêu. Có rồi nè. Nó là trong nhạo á. Ngủ vào cây rượu. Dòng rượu cho uống thử chịu không? Nó ngủ nữa. Rồi, chúng mày vậy nói đi. Vậy là đây đó đi. Làm đó gì vậy? Kính thưa, nhà tay người ấy. Nó là lễ y kỳ. Gái chúng tôi đưa dâu nên là ngày 20 tháng 11 năm 53 là tốt đẹp cho họ nhà gái chúng tôi. Trước sau đó thì gái tôi đem mình ổ bánh kem rước cúng bà quá giảng cho ông bà hiện tại. Rồi gái chúng tôi để cho nhà trai dùng cái thảo hồi gái chúng tôi. Vậy là xin hết. Cho hai đứa xá ông bà. Rồi xa chữ ngoài mẹ. Rồi hai chồng cầm vợ cho ship em ạ. Rồi ok ạ. Rồi cắt kem em đi cho hai chồng ơi. Hai chồng nhìn nhau cười tươi em cái nè. Không có uống đế không hả? Hả? Không có uống nước cà, chú ruột luôn hả? Chú ruột hả? Chú ruột. Dạ, chú ruột hả? Vâng, xin hân hoan chào đón toàn thể quý vị đang có mặt trong buổi tiệc ngày hôm nay để tham gia lễ tân hôn của chú rể Nguyễn Trần Thanh, sinh viên cùng cô dâu Huỳnh Thị Thu Hiền. Lời nói đầu tiên xin phép thay mặt cho gia đình chủ tiệc cùng tất cả những người thực hiện chương trình Âm thanh ánh sáng Minh Trí, dịch vụ nấu ăn Sáu Sĩ, Thiên Hoa xin gửi đến toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành, lời chào thân thương và trân trọng nhất. Vâng, kính thưa quý vị, từ xưa đến nay tình yêu luôn là một đề tài muôn thuở mà có rất nhiều nhà văn, nhà thơ đã sử dụng ngòi bút của mình để ca ngợi vẻ đẹp của tình yêu.
yêu nhau chọn quãng xa gần, cầu không tay vịnh cũng là ngang sang, yêu nhau chọn quãng lòng thang, mấy sông cũng lội, mấy ngàn cũng qua. Yêu và được yêu chính là niềm hạnh phúc lớn lao nhất của mọi con người, là món quà vô cùng quý giá mà cuộc sống đã ban tặng cho chúng ta. Và sau một thời gian tìm hiểu và yêu nhau thì cả hai đôi bạn Trần Thanh và Thu Hiền cũng đã tìm được bến bờ hạnh phúc cho riêng mình. Cuối cùng cả hai đều nhận ra rằng trong cuộc sống này họ không thể nào thiếu vắng nhau được. Chính vì thế họ đã quyết định gắn kết cuộc đời lại với nhau. Kể từ ngày hôm nay, gắn kết hai trái tim hoặc cùng một nhịp đập, gắn kết hai tâm hồn hoặc cùng một ý hướng. Và được sự cho phép của hai bên gia đình, chọn ngày hôm nay ngày 2 tháng 12 năm 2023 nhằm ngày 20 tháng 10 năm Quý Mão là ngày lành tháng tốt để tổ chức buổi tân hôn. Và Thiên Hoa không để quý vị phải chờ đợi lâu hơn nữa, xin mời quý vị hướng mắt về phía cổng hoa để chào đón đôi cặp đôi đẹp nhất, hạnh phúc nhất trong ngày hôm nay. Chú rể Trần Thanh Sơn Nhiên cùng cô dâu Thu Hiền đang theo chúng ta tiến về khán đài hạnh phúc. Vâng, kính thưa quý vị, nước biển mênh mông khôn đơn đầy tình mẹ, mây trời lồng lộng con phụ kính con cha, tân tạo sớm hơn mẹ nuôi con thân lớn, mang cả tấm thân gầy, cha như nắng đời con. Giờ Thiên Hoa vừa nhắc đến đó chính là công lao to lớn của các bậc làm cha làm mẹ. Và trong ngày vui ngày hôm nay, xin trân trọng giới thiệu và mời lên sân khấu đại diện họ nhà trai của chúng tôi. Xin mời ông Nguyễn Văn Sen và bà Trần Thị Danh là song thân của chú rể Nguyễn Trần Thanh, xin mời tiến về sân khấu. Dạ quý vị ơi, cho đại diện họ nhà trai của tôi chàng pháo tay luôn ha. Cũng kính mời lên sân khấu đại diện họ nhà gái, xin mời ông Huỳnh Vinh Sơn và bà Lê Thị Động là song thân của cô dâu Thu Hiền. Xin một lần nữa trân trọng kính mời tiến về sân khấu. Và xin một tràng pháo tay dành cho họ nhà gái của chúng tôi quý vị ơi. Và kính thưa quý vị, trên sân khấu là cặp đôi hạnh phúc nhất, đẹp nhất và lộng lẫy nhất trong ngày hôm nay. Và chủ hôn của hai bên gia đình, một lần nữa xin trân trọng kính chào toàn thể quý vị. Giờ trong ngày buổi lễ ngày hôm nay, xin thay mặt cho gia đình xin gửi lời cảm ơn chân thành đến toàn thể quý vị đã dành chút thời gian quý báu của mình đến để tham gia buổi tiệc. Và trong quá trình tiếp đãi cũng như là tiếp đón có điều kiện sơ sót thì cũng mong quý vị thân tình thông cảm bỏ qua cho. Và ngay bây giờ đây, xin mời cô dâu và chú rể hãy nắm tay nhau tiến về tháp rượu tình yêu để rót cho nhau những giọt mật hạnh phúc. Nghe xíu đừng trẻ vô cái máy. Chúng ta nâng chén rượu hôn, nghĩa tình chồng vợ mật lòng có nhau, như đi trò vẫn lấy thân tao, chúc cho đôi mà đây. Nhưng mà hãy rót thật đầy ly của mình, cùng nâng ly lên được không ạ? Dạ, 1, 2, 3. Vâng, xin cảm ơn quý vị rất là nhiều. Oh,
qua anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh, anh đứng bên cạnh em nhạc sập sinh đám cưới đôi mình lĩnh đình thiện cái tình là dịp cái mình nhanh chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con muốn đón em về làm dâu mà con Oh,
mai mối. Nay qua nhà em bằng tính chuyện chung lối nè. Ngay lần đầu thoáng chốc đã vấn vương, bao nhiêu ngày anh nhớ thương muốn một lần được nắm tay đắm say. Mai anh sang nhà em gọi, đêm đêm anh mong hôm nay trời mau sáng dáng đông thuyền. Tụi mình đẹp môi lương duyên. Mình gặp nhau là do duyên trời cao, số đã an bài, nắm chặt bàn tay muốn bên anh hoài. Mái nhà tranh dù đơn sơ nhưng ấm lòng, bữa cơm dưa cà sao thấy mặn mà hương vị tình ta. Ngày vui quay quanh khắp làng, kiều hoa thêm tiếng pháo vàng. Cầm tay môi xinh khẽ cười, đặt lên tay em viết những cưới. Từ đây cho đến cuối đời, nguyện xin thương mỗi anh thôi. Giữa câu chung tình một lòng sắt son đôi mình. Giữ chặt bàn tay em dìu nhau qua hết con đường, dù cho bao tố vô thường, ngọc bùi đắng cay không hề phai. Ước hẹn nên trăm năm cùng nhau qua núi thăng trầm, hằng đêm em vẫn mong cầu đời này có nhau. Yes, ngày vui quay quanh khắp làng, kiều hoa thêm tiếng pháo vang. Còn tay môi xinh khẽ cười, đặt lên tay em viết những cưới. Từ đây cho đến cuối đời, nguyện xin thương mỗi anh thôi. Giữ câu chung tình một lòng sắt son đôi mình. Nếu em bằng lòng thì anh cưới em thiệt nha.
đèn anh hoa pháo vang linh đình, anh nắm tay nàng niềm vui ngập tràn rung đèn cầm tiếng ca hòa vang. Xin ai cũng ngắm nhìn chú rể quá trời đẹp trai, mặc bộ áo vest như con bà hai, đám cưới vui thiệt là vui, nhìn xung quanh ai cũng tươi cười, ai cũng ham mà ai cũng khoai, nhậu tới sáng xong mình đi tán hai. Em theo anh làm dâu, em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Em theo anh làm dâu, vậy em đi theo anh làm dâu nha. Em theo anh làm dâu, vậy em có đi theo anh làm dâu không? Nơi thành đô còn em miền quê xa xăm, thương anh đêm đêm em mơ đôi ta kết tình trăm năm. Anh quen sống trong giàu sang, em quen đời bao gian khó, chỉ có trái tim thật thà yêu anh em hứa chung tình. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, ruộng đồng bao la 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 cỏ bay thẳng cành. Bằng lòng em đưa anh đi về với quê em, một dòng sông xanh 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 bên ướp lều tranh. Anh làm dâu.